Xin chào các bạn, Bmart đã quay trở lại rồi đấy ạ. Và ngày hôm nay chúng mình sẽ giới thiệu đến các bạn một chiếc máy vô cùng tiện ích. Đó chính là chiếc máy hàn miệng túi PSS 200. Chiếc máy là một trợ thủ đắc lực giúp bạn bảo quản được thực phẩm trong gia đình mình mỗi khi bạn sử dụng chưa hết hoặc là bạn muốn bảo quản nó ở một thời gian lâu hơn. Chiếc máy có thiết kế nhỏ gọn, giúp các bạn dễ dàng đặt ở trên bàn và thao tác một cách nhanh chóng tiện lợi. Máy được thiết kế rất chắc chắn, được làm bằng chất liệu thép không rỉ. Chiếc máy phù hợp ép các loại túi ni lông như túi PP, PE và các loại màng ghép phức hợp khác. Máy bao gồm các chi tiết sau. Đầu tiên là núm để điều chỉnh nhiệt độ hàn. Tiếp theo là một đèn báo. Tiếp đến là phần dây kẽm được đặt dưới một lớp giấy cách nhiệt chống cháy. Và cuối cùng là tay nhấn. Với các chi tiết đơn giản thì việc sử dụng chiếc máy này cũng vô cùng đơn giản. Sau đây mình sẽ cùng các bạn test về độ bền của mối hàn. Các bạn sẽ cho miệng cần hàn vào trong máy và điều chỉnh nhiệt độ ở trên thanh nhiệt độ núm hàn. Khi đèn đỏ ngừng, bạn nhấc tay lên, như vậy là chiếc túi của bạn đã được hàn. Ở đây thì có các nhiệt độ từ 1 đến 8. Với túi ni lông khá dày thì bạn sẽ chọn ở mức nhiệt độ cao. Chỉ với một vài thao tác rất nhanh chóng, thực phẩm của bạn đã được bảo quản trong một chiếc túi đã được hàn miệng rất kín. Và trong mùa Trung thu này, chiếc máy sẽ là một người bạn đồng hành không thể thiếu đối với các chị em làm bánh. Hiện tại ở Bmart đang diễn ra chương trình giảm giá siêu ưu đãi dành cho chiếc máy này. Với 155.000 là bạn đã có ngay một người bạn thân thiết và tiện ích này rồi ạ. Còn chần chừ gì nữa và không ghé ngay qua các cơ sở của Bmart để xin ngay các em này về thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong lần sau.